Kênh Thị Loan miền Tây xin kính chào cô chú, anh chị và các bạn. Chào mừng mọi người đã đến với kênh chia sẻ kinh nghiệm làm vườn. Video hôm nay mình xin chia sẻ đến với các bạn cách trồng dưa lưới trong chậu trên sân thượng hiệu quả và đơn giản nhất. Thì trong video này mình chia sẻ đến với mọi người cách trồng dưa lưới Quỳnh Long. Với giống dưa lưới này thì mình đã trồng rất là nhiều vụ rồi, mình thấy đây là một giống dưa ngon, kháng bệnh tốt, dễ trồng. Thời gian sinh trưởng của giống dưa lưới Quỳnh Long này là mất khoảng 90 ngày tính từ lúc cây con cho đến khi thu hoạch. Còn sau khi thụ phấn thì mình mất khoảng 30 đến 35 ngày nữa thì mình đã có dưa chín để thu hoạch rồi. Dưa lưới thích hợp trồng vào lúc thời tiết nắng nóng như là mùa hè, không thích mưa cũng không thích lạnh nhiều. Cho nên mùa vụ thích hợp nhất để trồng dưa lưới là mùa hè. Mùa mưa và mùa đông thì dưa lưới rất là khó trồng vì không hợp mùa vụ, cho nên cây chậm lớn và mầm bệnh cũng phát sinh nhiều. Để trồng dưa lưới một cách đơn giản và thuận lợi thì các bạn nên trồng đúng mùa vụ. Khi mình trồng đúng mùa vụ thì cây phát triển rất là nhanh và sâu hại trên cây dưa lưới cũng sẽ ít hơn so với mùa đông và mùa mưa. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo thì mọi người hãy nhấn đăng ký kênh miễn phí tại đây. Nhớ nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì các bạn là người đầu tiên xem video nha. Trong những video trước, hầu như video nào mình cũng chia sẻ rất là chi tiết từ khâu ươm hạt và chăm sóc cho đến khi thu hoạch luôn. Còn riêng video này, do mình bị mất điện thoại, mất hết dữ liệu ở cái giai đoạn đầu, cho nên video này thì mình chỉ chia sẻ được từ lúc cây con và chăm sóc cho đến khi thu hoạch thôi. Còn cái giai đoạn cây con trở ngược về trước á, mà bạn nào chưa biết cách làm á, thì xem lại cái video cách trồng dưa hấu giúp mình. Vì cái giai đoạn đầu của cây dưa hấu và cây dưa lưới thì nó sẽ giống nhau, nhưng mà từ lúc cây con cho đến khi lớn á, thì sẽ chăm sóc hoàn toàn khác nhau luôn. Vì cách vặt ngọn của cây dưa hấu nó sẽ khác với cách vặt ngọn vặt chèo của cây dưa lưới. Còn cái đoạn ươm hạt nè, xử lý đất, trộn đất của cây dưa lưới thì nó cũng giống y như cách làm của cây dưa hấu thôi. Bạn nào mà chưa biết cách làm á, thì một chút xíu nữa cuối video mình sẽ để cái link của video cách trồng dưa hấu ở đó. Bạn nào muốn xem thì bấm vào cái video đó xem cái giai đoạn đầu giúp mình nha. Rồi đầu tiên thì mình chia sẻ đến với mọi người cách vặt chèo cho cây dưa lưới. Một chút xíu nữa mình chia sẻ cách bón phân cho cây dưa lưới nhanh lớn và mập mạp nha. Trên cây dưa lưới thì nó chỉ có duy nhất một cái thân chính và rất là nhiều chèo. Cái chỗ mình đang chỉ tay đó là thân chính của cây dưa lưới. Thân chính thì mình tính từ gốc nè đi lên tới ngọn. Còn những cái nhánh mà mọc ra từ nách lá thì mình gọi là chèo. Dưa lưới sẽ cho trái trên chèo chứ không cho trái trên thân chính. Và cái chèo mà cho trái chất lượng nhất là cái chèo từ số 10 cho đến chèo số 15. Cho nên những cái chèo nào nằm dưới chèo số 10 thì mình sẽ vặt bỏ hết. Rồi với những cây còn lại mình cũng vặt chèo tương tự y vậy luôn nha. Cây dưa lưới mà khỏe thì mỗi nách lá nó sẽ cho ra một chèo. Chèo vừa nhú ra nhỏ xíu thì mình vặt bỏ đi. Nếu như mình không vặt thì cái dinh dưỡng nó sẽ chi phối ra nuôi chèo. Nó làm cho cái thân chính và cái lá trên thân chính bị nhỏ. Ngày nào mình cũng vặt chèo, mình vặt bỏ hết những cái chèo không cần thiết này đi để dinh dưỡng tập trung vào nuôi thân chính và bộ lá trên thân chính nha. Rồi khi cây dưa lưới được khoảng 5 đến 7 lá thật thì cây bắt đầu đi ngọn rất là nhanh. Ở cái giai đoạn này mình tiến hành cắm cọc làm giàn để cho dây dưa lưới bò lên. Nếu như vườn nhà mình không có cây để cắm cọc thì các bạn có thể thay thế bằng dây xe nông nghiệp giống y như mình cũng được. Một đầu thì mình cột vào trong gốc cây nè, cột hờ hững thôi chứ đừng có cột xiết quá. Còn đầu còn lại mình sẽ cột phía lên trên của giàn. Rồi nếu như vườn nhà mình mà có cây thì mình cắm xa gốc khoảng 1 gang tay rồi mình bắt nhịp cho cây dưa lưới bò lên như vậy cũng được. Lúc mình lôi cái thân cây dưa lên để bắt nhịp cho nó leo lên giàn thì mình lôi cho cái thân cây dưa nó thẳng đứng luôn, không có cho cái thân cây dưa nó nằm sát xuống đất. Vì cái lúc mình tưới nước cái độ ẩm cao mà cái thân cây dưa nó nằm sát xuống đất nó sẽ phát sinh nấm bệnh tấn công vào cái thân cây dưa. Mình lôi cho cái dây dưa nó thẳng đứng lên vậy nè, để cho cái thân cây dưa nó không bị gập cuốn hay nó cong vẹo, nó sẽ bị nứt và dập. Nếu như cái thân cây dưa nó bị dập và nứt thì những cái mao mạch của nó không có liên kết lại với nhau. Và khi những cái mao mạch trên thân cây dưa lưới không được liên kết lại với nhau thì quá trình vận chuyển dinh dưỡng từ bộ rễ lên nuôi thân cây lá trái cũng diễn ra rất là khó khăn. Rồi ở giai đoạn cây con này mình muốn cho cây phát triển nhanh và có một cái bộ lá đẹp thì mình phải bón phân nào có hàm lượng đạm cao kết hợp với phun phòng bệnh để bảo vệ cho cái bộ lá không bị côn trùng hút chích.
Rồi ở đây mình cũng có 2 cách bón phân để cho mọi người lựa chọn. Nếu như bạn nào muốn trồng cây theo cách hoàn toàn bằng hữu cơ thì ở giai đoạn này bón cho mình là phân gà viên. Một chậu có dung tích khoảng 70 lít thì mình chỉ trồng 1 đến 2 cây dưa lưới thôi. Mình đừng có trồng nhiều quá thì cây sẽ bị thiếu đất ăn, cây không có phát triển mạnh được. Và cái mật độ trồng quá dày thì nấm bệnh sẽ phát sinh rất là nhiều. Với phân gà viên thì tầm 1 tuần mình sẽ bón cho cây 1 lần, vì đây là phân dạng viên nén, phân sẽ tan từ từ vào trong đất. Hôm nay mình rắc nè thì 5-7 ngày sau phân mới tan hết. Với cây dưa lưới thì cái bộ rễ nó rất là dễ bị sốc phân. Với những loại phân nào mà có hàm lượng đạm cao thì các bạn nhớ rắc xa gốc, rắc sát thành chậu thôi, đừng có rắc gần gốc. Sau khi rắc phân gà xong thì mình sẽ phủ một lớp đất lên trên lớp phân gà, một lớp mỏng thôi là được rồi. Nếu như có rác nhà bếp đã ủ hoai mục rồi nè, hay là phân bã đậu, phân bánh dầu thì mình sẽ thay thế cho cái lớp đất này nha. Khi mình bón phân hay là mình cho đất vào trong chậu dưa lưới thì mình không được phủ đất hoặc là phủ phân lên trên thân cây dưa lưới. Sau khi bón phân xong rồi thì mình sẽ kéo thẳng cái dây dưa lưới này lên, mình không có cho cái dây dưa lưới nó nằm sát đất như vậy. Mình tưới nước, cái đất nó ẩm ướt thì nấm bệnh nó sẽ tấn công vào trong cái dây dưa lưới này. Rồi đây là cách bón phân thứ hai. Nếu như bạn không muốn dùng phân gà viên, bạn muốn bón phân vô cơ thì hãy dùng cho mình là phân NPK có hàm lượng là 30-10-10. Số 30 ở đây là đạm, số 10 ở giữa là lân và số 10 cuối cùng là kali. Phân NPK có hàm lượng đạm lên đến 30, khi mình bón cho cây thì cây sẽ phát triển rất là nhanh, nhưng nhớ phải pha cho đúng liều đúng lượng, nếu như pha dư là cây sẽ bị sốc phân và chết. 1,5 gram phân NPK pha với 2 lít nước ngâm cho tan phân. Khi nào phân tan rồi thì mình sẽ trộn đều lên và tưới cho cây, không cần phải pha thêm nước nữa. Rồi với phân NPK thì tầm 5 đến 7 ngày mình sẽ pha đúng y cái liều lượng này và tưới cho cây 1 lần. Rồi ngoài bón phân cho cây phát triển nhanh ra thì mình cũng phải kết hợp phun phòng bệnh để bảo vệ cho bộ lá không bị côn trùng hút chích. Để phòng bệnh thì mình cũng sẽ có 2 cách để cho mọi người lựa chọn. Cách đầu tiên thì mình sẽ dùng dầu nem min. Dầu nem min là được chiết xuất từ cây nem, an toàn cho người dùng và cây trồng. Đây là một loại thuốc trừ sâu thảo dược. Trước khi pha dầu nem thì mình nhớ lắc đều lên và pha đúng liều lượng hướng dẫn của nhà sản xuất. Với dầu nem này thì mình đã dùng rất nhiều rồi, vì là dầu được chiết xuất từ thiên nhiên cho nên chỉ phòng và trị được những con sâu dễ trị thôi, như là sâu xanh rầy rẹp đó. Còn với bọ trĩ, phấn trắng, xương mai thì cái dầu nem này nó sẽ không có hiệu quả nhiều. Dùng dầu nem thì nó sẽ an toàn nhưng hiệu quả phòng bệnh nó sẽ không cao, cho nên mình sẽ dùng thêm ở đây là thuốc Malot 50dc. Thuốc này thì nó phòng và trị tất cả những loại côn trùng hút chích luôn. Mình sẽ dùng thuốc Malot này xen kẽ với dầu nem. Nếu như mình dùng dầu nem không thì có một số loại côn trùng dầu nem nó không có trị được, cho nên mình phải dùng thêm thuốc Malot này. Ví dụ như tuần này mình phun dầu nem nè, thì tuần sau mình phun thuốc Malot. Hoặc là 2 lần phun dầu nem thì có 1 lần phun thuốc Malot. Những cái loại thuốc nào mình mua dùng cho vườn nhà mình là những loại thuốc mình đã chọn lọc của những công ty uy tín và chất lượng nhất. Rồi một cái lưu ý cũng rất là quan trọng nè, khi mình cột cho cái thân dây dưa lưới nó leo lên vàng thì mình cho cái thân dây dưa lưới nó thẳng đứng lên, đừng có cho cái dây dưa lưới nó nằm xuống mặt đất. Vì cái dây dưa lưới rất là dễ bị nấm bệnh, mà mình cho nằm sát xuống mặt đất nó tiếp xúc với đất thì cái dây dưa lưới đó rất là dễ bị nấm bệnh tấn công nha. Rồi ở đây mình có cái dây bí nè, vì cái dây bí nó mọc rễ theo thân được, cho nên mình cho nó nằm sát mặt đất để cho cái rễ nó tiếp xúc với đất để cho nó ra được nhiều rễ hơn. Còn cái dây dưa lưới nó không có mọc rễ theo thân được, mình không có cho nó nằm sát xuống đất như vậy. Mình phải dỡ cái dây dưa lên, mình căng cao lên, chỉ có cái phần từ cổ rễ cho xuống rễ là nằm dưới đất thôi. Những cái phần trên còn lại mình phải dỡ cho nó hõng lên, cho nó cách cái mặt đất ra. Mỗi lần mà mình tưới nước thì mình tưới dưới đất thôi, mình đừng có để cho cái phần thân của cây dưa lưới nó bị ướt. Nó cứ ướt liên tục như vậy thì cái phần thân nó rất là dễ bị nấm thân nha. Rồi ở cái giai đoạn mà cây dưa lưới đang phát ngọn này nè, những cái ngọn non vươn ra thì con bọ trĩ nó rất là thích tấn công, cho nên ở cái giai đoạn này tầm 1 tuần mình phải phun thuốc cho cây 1 lần nha. Mình không phun thuốc là cây dưa lưới của mình sẽ bị bọ trĩ tấn công liền. Phun thuốc thì mình phun khắp cả cây nhưng tập trung vào ngọn non và mặt lá dưới. Khi phun thuốc thì các bạn nhớ phun vào buổi chiều mát hoặc là sáng sớm, đừng có phun buổi trưa nắng gắt, cây rất là dễ bị cháy lá nha. Rồi sau khi mình hạ thổ cây dưa lưới được khoảng 15 đến 18 ngày, ở cái giai đoạn này thì cây dưa lưới cũng chuẩn bị ra hoa và đậu quả rồi. Thì trong cái giai đoạn ra hoa đậu quả này mình không được bón những cái loại phân nào có hàm lượng đạm quá cao.
Ở cái giai đoạn mà cây chuẩn bị ra hoa đậu quả này, mình phải bón những loại phân nào có hàm lượng đạm thấp, lân kali cao để cho cây dễ ra hoa và dễ đậu quả hơn. Rồi ở cái giai đoạn mà cây chuẩn bị ra hoa này á, bạn nào muốn bón phân hoàn toàn bằng hữu cơ thì hãy bón phân chuồng kết hợp với phân dơi. Còn như bạn nào muốn bón phân hữu cơ kết hợp với vô cơ thì hãy bón phân chuồng kết hợp với phân NPK có hàm lượng là 6-30-30. Phân NPK có hàm lượng là 6-30-30 thì số 6 đầu tiên là đạm, số 30 ở giữa là lân và số 30 cuối cùng là kali và Te là trung vi lượng. Khi bón phân thì mọi người xem hướng dẫn trên bao bì để bón cho nó đúng liều lượng của nhà sản xuất. Mình bón thiếu thì hiệu quả nó sẽ không cao và mình bón dư thì cây rất là dễ bị sốc phân và chết cây. Rồi sau khi bón phân được khoảng 2 lần thì cây dưa lưới của mình bây giờ ra được rất nhiều hoa, hoa đực và hoa cái ra rất là đồng đều, không có thiếu hoa nào hết. Rồi để hoa được đậu trái theo đúng cái chèo mình mong muốn là từ chèo số 10 đến chèo số 15 á, thì mình sẽ giúp hoa thụ phấn để cho hoa dễ đậu trái hơn. Với hai cái giống dưa lưới này á, thì nó cũng rất là dễ đậu trái. Nếu như mình không thụ phấn cho nó thì ong bướm cũng sẽ thụ phấn thay cho mình, vì vườn mình có rất là nhiều ong. Nhưng khi mình không thụ phấn cho cây dưa lưới, mình để cho ong thụ phấn á, thì cái trái nó đậu không có đồng đều, trái cao trái thấp, nhìn cái cây dưa lưới mình nó không có đẹp. Rồi bây giờ mình tiến hành đi thụ phấn luôn nha. Mình chọn những cái hoa dưa lưới đực to khỏe đó, mình ngắt xuống và mình vặt bỏ cánh hoa đi, mình chừa lại cái phần nhụy hoa và phần cuốn hoa thôi. Cái phần cuốn là để cho cái tay mình cầm cho nó dễ đó. Rồi mình chấm cái nhụy hoa đực vào trong cái nhụy hoa cái. Lúc mình chấm vào á thì mình trét cho phấn trên cái nhụy hoa đực nó bám vào cái nhụy hoa cái càng nhiều càng tốt. Trước khi hoa nở thì mình lo tranh thủ phun phòng bệnh cho cây một lần. Trong cái giai đoạn mà đang thụ phấn, cái đoạn mà hoa đang nở này thì mình không được phun bất cứ thứ gì lên cây. Mình phun nước vào trong hoa thì sẽ làm trôi phấn hoa, giảm tỷ lệ đậu trái nha. Thời gian thụ phấn tốt nhất là tầm 6, 7, 8, 9, 10 giờ sáng. Cái khoảng thời gian đó thụ phấn thì cây sẽ rất là dễ đậu trái. Và khi nào mình thấy hoa nở là mình thụ phấn, thụ cho đến khi nào cây đậu được 2-3 trái thì thôi. Trong cái giai đoạn mà đang thụ phấn này thì mình không bón phân hay là phun thuốc gì cho cây hết. Khi nào cây nó đã đậu trái rồi đó thì mình mới bắt đầu bón phân và phun thuốc tiếp. Lúc nãy thụ phấn mình quên chia sẻ với các bạn cách phân biệt hoa đực và hoa cái. Bây giờ mình quay gần hơn để các bạn xem cái hoa mình đang cầm trên tay. Đây có cái bầu trái phía dưới là hoa cái của cây dưa lưới. Còn phía dưới hoa mà không có bầu trái như cái hoa này nè là bông hoa đực nha. Khi mình thụ phấn thì mình sẽ hái cái bông hoa đực này ra, mình xé bỏ cánh hoa, mình giữ lại nhụy hoa và mình chấm vào trong cái bông hoa cái. Mình muốn cho cây dưa lưới của mình sau này nó đậu được nhiều trái và trái to đó, thì từ lúc cây còn nhỏ mình phải chăm sóc sao cho cây có một cái thân tán to rộng, có thật là nhiều lá, và cái bộ lá của nó phải to, dày và xanh mướt. Vì nhiệm vụ của bộ lá là quang hợp chất dinh dưỡng và trao đổi chất về nuôi thân lá và trái. Nếu như trên cây dưa lưới có thật là nhiều lá, cái số lượng lá nhiều và cái diện tích lá lớn thì nó sẽ quang hợp được nhiều chất dinh dưỡng hơn. Vì cái diện tích lá lớn nó sẽ tiếp xúc với ánh nắng mặt trời nhiều hơn. Với cây dưa thì bộ lá nó rất là quan trọng, cho nên trong quá trình chăm sóc cây dưa thì mình phải phun phòng bệnh thường xuyên để bảo vệ cho cái bộ lá không bị côn trùng hút chích cũng như là sâu bệnh tấn công. Một cây dưa lưới có cái bộ lá khỏe, có nhiều lá, cái lá to, dày, xanh mướt thì chắc chắn sẽ cho ra nhiều trái và cái trái sẽ rất là to và cái trái cũng sẽ tròn trịa và đẹp. Còn với những cây dưa mà không được phun phòng bệnh để bảo vệ bộ lá thì cái bộ lá nó rất là xấu, nó sẽ bị côn trùng hút chích nè, bị sâu bọ tấn công, làm cái lá rách te tua hoặc là bị mất diệp lục trong lá. Với những cây mà bị rách hay là mất diệp lục trong lá thì không thể nào quang hợp chất dinh dưỡng tốt được. Vì khi cái lá dưa đã bị rách rồi hay là bị mất diệp lục rồi thì những cái tế bào, những cái mao mạch trên lá dưa nó bị rời rạc ra, nó không có liên kết với nhau được. Thì cái quá trình vận chuyển chất dinh dưỡng này, quá trình hô hấp và quang hợp sẽ diễn ra rất là kém. Từ đó thì cái trái nó cũng sẽ bị nhỏ theo. Rồi sau khi thụ phấn được khoảng 1 tuần rồi thì từ chèo số 10 cho đến chèo số 15 mình thấy đậu được khoảng 2-3 quả. Thì mỗi cây dưa lưới để cho trái được tròn trịa đẹp và đạt năng suất thì mỗi cây mình chỉ nên nuôi 1 quả thôi. Mình chọn cái trái nào tròn trịa đẹp nằm trên cái chèo khỏe thì mình sẽ giữ lại, còn cái trái nào nằm trên cái chèo xấu hoặc cái trái méo mó thì mình vặt bỏ đi.
Rồi với cái cây nào mà nó đậu 2-3 trái mà trái nào cũng đẹp á, thì mình chọn trái to nhất nha, nằm trên chèo khỏe nhất mình lấy. Như hai cái trái này nè, một trái nằm trên chèo số 10 và một trái nằm trên chèo số 11. Cả hai trái này đều đẹp. Nhưng mà cái trái nằm trên chèo số 10 nó ra trước cái chèo số 11, mà cái trái nó cũng bằng trái chèo số 11. Thì tất nhiên là cái trái trên chèo số 11 nó lớn nhanh hơn. Thì mình sẽ vặt bỏ cái trái ở chèo số 10, mình giữ lại cái trái trên chèo số 11. Sau khi mình vặt chèo xong thì sẽ để lại một vết thương hở trên cây. Cái vết thương hở này mà gặp nắng thì nó sẽ khô rất là nhanh. Mà gặp mưa hay là trời tối thì nấm bệnh sẽ xâm nhập vào cái vết thương hở đó liền. Cho nên khi vặt chèo, vặt ngọn hay là cắt lá dưa thì mình cũng tranh thủ vặt những ngày nắng nhiều. Sau khi vặt xong có nắng thì cái vết cắt của mình nó khô nhanh nha. Rồi mỗi cây dưa bây giờ chỉ còn có một trái thôi. Sau khi chọn trái xong thì mình sẽ dùng túi vải không dệt mình bao trái dưa lại, phòng côn trùng nó hút chích trái dưa làm hư trái dưa của mình nha. Rồi sau khi mình đã chọn trái cho cây dưa lưới xong rồi đó thì mình chỉ giữ lại một cái chèo đang nuôi trái thôi. Còn lại đâu đó những cái chèo mà không có nuôi trái đó, những cái chèo mới ra đó thì mình vặt bỏ hết đi để dinh dưỡng tập trung nuôi cho cái trái nó nhanh lớn. Sau khi mình chọn trái xong, lúc cái trái dưa lưới nó còn nhỏ như trái chanh á, thì mình đếm từ trong trái hướng ra phần ngọn. Mình chừa từ trong chỗ cái cuốn trái hướng ra phần ngọn, đếm thêm một lá nữa rồi mình cắt bỏ phần ngọn luôn để dinh dưỡng tập trung nuôi trái. Rồi trong cái khoảng thời gian mà mình đang nuôi trái dưa á, thì chèo nó sẽ ra rất là nhiều. Trên cái chèo mình đang nuôi trái nó cũng có thể ra nhánh mới, và trên cái thân chính nó cũng có thể ra nhánh mới. Thì mình sẽ vặt liên tục nha. Mình vặt bỏ hết, mình chỉ giữ cái lá đang nuôi trái thôi. Mình chỉ vặt cái chèo mới mọc ra từ nách lá thôi nha. Mình đừng có vặt lộn cái lá nha. Mình vặt lộn cái lá là cái trái mình nó sẽ bị nhỏ đó. Vì hai cái lá mà chỗ cái chèo nuôi trái đó, mình để cho nó quang hợp dinh dưỡng để nuôi cái trái. Cái cây dưa lưới mà mình bón phân phun phòng bệnh thường xuyên đó, cây khỏe nó sẽ ra chèo liên tục. Mình phải vặt chèo liên tục như vậy nè. Chứ mình nuôi những cái chèo không cần thiết này á, là dinh dưỡng nó sẽ bị chi phối thì cái trái nó sẽ bị teo và nhỏ như vậy nha. Rồi với những cái chèo nào nó ra mà mình không có phát hiện, mình không có cắt bỏ thì nó cũng sẽ tự đậu trái. Mà phía trên nó đậu trái rồi thì cái trái phía dưới nó cũng sẽ bị nhỏ. Cho nên khi nào mình thấy cái chèo nó lú ra thì mình cắt liền đi. Với những cái trái này thì mình cắt bỏ đi, chứ mình nuôi một lúc 2-3 trái thì cái trái phía dưới nó sẽ bị thiếu dinh dưỡng, nó sẽ bị nhỏ nha. Sau khi mình chọn trái cho cây dưa lưới xong á, thì từ gốc tới ngọn mình chỉ giữ lại một cái chèo nuôi trái thôi. Còn lại các chèo mình sẽ cắt hết, không chừa một cái chèo nào hết. Nhưng cái ngọn mình phải giữ lại nha các bạn, cái phần ngọn là không được cắt nha. Mấy cái cây dưa lưới này nó có mấy cái chèo dài thòn luôn mà mình không có thấy nè. Cho nên cái trái phía dưới nó cũng bị nhỏ. Mình chăm bón cho cây mình thấy cái trái nó bị nhỏ thì mình nhìn lên trên phần ngọn á, kiểu gì nó cũng có vài cái chèo đang bò dài ra mà mình không phát hiện đó. Mình cắt bỏ cái chèo đó là cái trái phía dưới nó lớn nhanh lắm. Rồi khi cái ngọn dưa lưới mình nó bò dài quá rồi thì mình sẽ đếm từ cái chèo mà đang nuôi trái đó hướng ra phần ngọn. Mình đếm thêm khoảng 20 lá nữa, mình sẽ cắt bỏ ngọn luôn để dinh dưỡng tập trung về nuôi trái. Từ trái mà đếm ra phần ngọn được 20 lá nữa đó thì cái số lượng lá đó đủ khả năng quang hợp để nuôi trái rồi. Bây giờ mà mình tiếp tục nuôi ngọn nữa thì cái dinh dưỡng nó sẽ chi phối qua phần ngọn nha, nó không có nuôi trái được to. Rồi cách cắt chèo, cắt ngọn thì mình đã chia sẻ xong rồi. Từ đây về sau cho đến ngày thu hoạch á, khi nào mình thấy cái chèo nào nhú ra thì mình cắt bỏ hết cái chèo nấy là được rồi. Mình chỉ nuôi cái thân chính và cái lá trên thân chính thôi, và hai cái lá mà trên cái chèo nuôi trái. Cái trái dưa lưới nó lớn nhanh nhất ở cái giai đoạn sau thụ phấn 20 ngày. Sau 20 ngày thụ phấn rồi thì cái trái dưa lưới nó sẽ rơi vào cái giai đoạn hoàn thiện, nó sẽ không còn lớn nhanh nữa. Nếu như bạn muốn trái dưa lưới mình lớn nhanh thì sau khi chọn trái xong đó, mình sẽ bón phân nào có hàm lượng đạm cao để cho cái trái dưa lưới mình nó nhanh lớn. Rồi với cây dưa lưới thì mình không được vặt bỏ lá chân nhiều quá, mình chỉ lặt bỏ những lá nào nằm sát đất nè, những lá hư, những lá bị vàng thôi. Còn những lá nào còn xanh khỏe thì mình sẽ giữ lại hết để cho lá quang hợp dinh dưỡng. Rồi sau khi mà thụ phấn xong cái trái mà được bằng trái chanh rồi đó thì mình tranh thủ bón phân nào có hàm lượng đạm cao để cho cái trái dưa nó nhanh lớn. Mà khi mình bón phân có hàm lượng đạm cao thì trái dưa mình nó lớn nhanh.
thì nó rất là dễ bị nứt, cho nên mình phải bón thêm phân có hàm lượng lân kali nữa để cho cái chất kali đó nó làm cho cái phần vỏ bên ngoài nó rắn chắc, nó bảo vệ cái lớp ruột bên trong. Thì mình có bón phân hàm lượng đạm cao thì trái dưa mình nó cũng không có bị nứt được. Phân có hàm lượng đạm cao thì các bạn có thể dùng phân gà viên nè, hay là phân cá. Hôm nay thì mình bón phân cá. Phân cá này thì do nhà mình tự ủ, mình cũng đã có video chia sẻ rất là chi tiết rồi. Bạn nào quan tâm về cách ủ phân cá của mình thì một chút xíu nữa mình sẽ để cuối video. Bạn nào thích thì bấm vào video đó xem giúp mình nha. Cái trái dưa lưới mà mình bón phân với hàm lượng đạm quá cao thì cái trái dưa lưới nó lớn rất là nhanh. Mà mình không bón thêm lân kali thì cái trái dưa lưới nó rất là dễ bị nứt. Cho nên khi mình bón phân gà, phân cá thì mình cũng phải kết hợp thêm phân dơi. Vì trong phân dơi nó có cái hàm lượng lân kali cao, nó sẽ làm cho cái bộ vỏ của trái dưa lưới được rắn chắc. Rồi khi mình bón phân có hàm lượng đạm cao đó, cái ruột dưa lưới nó có lớn nhanh, cái phần vỏ bên ngoài nó rắn chắc thì cái trái dưa lưới mình nó không có bị nứt. Rồi bạn nào mà muốn bón phân hữu cơ kết hợp với vô cơ để cho cái trái dưa lưới mình nó to hơn đó, và cái cây của mình nó cũng khỏe hơn đó, thì ở giai đoạn này bạn bón cho mình phân NPK có hàm lượng là 30-10-10 hoặc là 20-20-15, hoặc là NPK có 3 số bằng nhau như là 15-15-15 cũng được. Khi mình dùng phân NPK thì nhớ kết hợp với phân chuồng nha. Một tuần mình bón phân NPK một lần thì tuần sau mình sẽ bón phân chuồng cho cây. Ở cái giai đoạn mà cây đang nuôi trái này, cây cần rất là nhiều dinh dưỡng. 3 ngày trước mình đã cho cây uống phân cá rồi. Bây giờ mình cho cây ăn phân dơi nè. Thì tầm khoảng 5 đến 7 ngày sau mình sẽ cho cây ăn phân gà hoặc là cho ăn phân cá tiếp. Sau khi bón phân dơi xong rồi thì mình sẽ phủ lên lớp phân dơi là một lớp đất. Nếu như cái lớp đất này mà mình có lớp phân rác nhà bếp ủ hoai mục nè, hay là phân bã đậu nè, phân bánh dầu mình phủ lên trên thì cái trái dưa lưới mình nó sẽ nhanh lớn hơn, cái cây nó sẽ khỏe hơn nha. Về cái cách tưới nước cho cây cũng rất là quan trọng. Cây dưa lưới thì nó thích sống trên một nền đất có độ ẩm vừa phải. Mỗi ngày mình chỉ nên tưới nước cho cây một lần vào buổi sáng thôi, đừng có tưới đêm. Mình tưới đêm nhiều thì cái độ ẩm nó cao, lúc nào cái chậu đất mình nó cũng ẩm ướt thì cái mầm bệnh nó phát sinh rất là nhiều. Dưa lưới là một loại cây khó trồng chứ không dễ trồng như cây rau hay là cây bầu bí mướp. Để trồng dưa lưới được về đích an toàn thì khâu quan trọng nhất vẫn là xử lý đất cho sạch mầm bệnh trước khi trồng. Trong suốt quá trình trồng thì phải phun phòng bệnh và bón phân đúng liều lượng, đúng giai đoạn, kết hợp với cắt tỉa cành. Sau thụ phấn 20 ngày thì trái dưa lưới từ màu xanh đang chuyển sang màu vàng nhạt. Trái dưa lưới bây giờ cũng đã rơi vào giai đoạn tạo lưới hoàn thiện, chuẩn bị bước sang giai đoạn tạo ngọt. Nếu trồng đúng kỹ thuật thì ở giai đoạn này mình phải bón thêm phân kali hữu cơ để cho trái dưa lưới mình nó ngọt đậm đà và có màu sắc đẹp. Còn với kinh nghiệm riêng của mình khi mình chăm sóc cho cây mà cây có một cái bộ lá tốt khỏe, cây nó quang hợp dinh dưỡng tốt thì ở cái giai đoạn này mình không cần tạo ngọt cho trái dưa lưới. Cây khỏe, có bộ lá tốt, nó quang hợp dinh dưỡng tốt thì cái trái tự nhiên nó sẽ ngọt. Còn theo kinh nghiệm của mình thì cái giống dưa lưới Quỳnh Long này không cần tạo ngọt thì cái trái dưa lưới nó cũng ngọt. Nếu như mình trồng về đích an toàn, trái được chín trên cây đủ ngày tháng thì tự nhiên trái dưa lưới sẽ ngọt mà không cần bón thêm một tí phân kali nào. Ở cái giai đoạn này thì mình cách ly hoàn toàn phân thuốc, kể cả phân hữu cơ thì mình cũng không bón trong giai đoạn này. Nhưng để cho đúng kỹ thuật thì mình vẫn chia sẻ để bạn nào thích bón thêm phân kali thì bón ha. Sau 20 ngày thụ phấn thì còn khoảng 15 ngày nữa thì trái dưa lưới này đã chín rồi. Cho nên trong cái giai đoạn này thì mình không thể nào bón phân vô cơ cho cây dưa lưới này được. Cho nên ở giai đoạn này mọi người muốn tạo ngọt cho trái dưa lưới, muốn dùng phân kali đó thì phải chọn phân kali hữu cơ nè, như là dịch chuối hay là rong biển. Sau 35 ngày thụ phấn thì trái dưa lưới của mình đã chín hoàn thiện, lưới cũng đã phủ kín hết trên vỏ trái dưa rồi. Khi mình cầm trái dưa lên nè, mình thấy cái bộ lưới bên ngoài của trái dưa nó phủ kín từ trên cuốn xuống tới dưới, chỗ nào cũng có lưới dày đặc hết trơn, là trái dưa lưới của mình đã chín rồi đó. Dưa lưới thì ai cũng có thể trồng được, nhưng mà trồng được cái trái dưa lưới nó chín trên cây đủ ngày tháng được về đích an toàn thì không phải là dễ. Cho nên cái khâu phun phòng bệnh và cái khâu xử lý đất sạch mầm bệnh thì nó rất là quan trọng.
Trong quá trình chăm sóc cây dưa thì mình phải phun phòng bệnh, giữ gìn cho cái bộ lá nó được nguyên vẹn và xanh tốt. Khi cái bộ lá tốt như vậy nó sẽ quang hợp dinh dưỡng tốt, dẫn dinh dưỡng về nuôi trái thì chắc chắn là cái trái sẽ ngon và ngọt. Với những bạn mới bắt đầu trồng dưa chưa có kinh nghiệm nhiều thì mình khuyên mọi người mỗi tuần nên phun phòng bệnh cho dưa một lần. Còn với những bạn đã có kinh nghiệm rồi thì mình cũng không cần phải phun nhiều. Vì bản thân mình một vụ dưa như vậy thì mình chỉ phun phòng bệnh cho cây có 2-3 lần thôi. Vì ngoài làm vườn sân thượng ra thì mình còn có rất nhiều việc khác để làm, cho nên mình cũng không có thời gian để chăm sóc cho vườn nhiều. Thì cái khâu phun phòng bệnh của mình cũng vậy đó, mình không có làm thường xuyên như mọi người được. Mình trồng dưa nhiều vụ rồi cho nên mình cũng có chút kinh nghiệm, mình nhìn cái bộ lá mình biết được cái bộ lá nó đang khỏe hay là đang có dấu hiệu bị côn trùng hút chích. Khi nào mình thấy cây vừa có dấu hiệu chớm bị côn trùng hút chích thì mình sẽ phun liền, mình không có để cho cái cây nó bị nặng. Nhưng phòng bệnh thì vẫn hơn là chữa bệnh, do mình không có thời gian nên mình mới phun kiểu đó đó. Nếu như bạn có thời gian thì nên phun phòng bệnh trước sẽ tốt hơn là để cho cây bị bệnh nha. Trong những cái video trước đó có một số bạn nói mình là nói nhiều quá, mọi người có thấy mình nói nhiều không vậy mọi người ơi? Trong cuộc sống hàng ngày mình đâu có nói nhiều đâu, nhưng tại vì làm video cái thời lượng nó ngắn đó, mình muốn mọi người trồng được cho nên mình nói hơi nhiều một chút xíu nè. Thật ra khi làm video thì cũng không ai thích nói nhiều đâu, vì khi thu âm một video như vậy thì mình mất khoảng 1 ngày để thu âm đó. Mình nói nhiều mình cũng rất là mệt luôn, nhưng mà không nói là không được nha mọi người. Để thu âm video mà dài khoảng 30 phút á, có nhiều lúc mình thu âm xong mình bị tắt tiếng luôn đó. Nhưng mà mình là người làm nội dung, mình là người truyền tải kinh nghiệm mà mình không nói hết á, không chia sẻ hết á, thì cái người trồng theo mình không thể nào trồng được. Để tiết kiệm thời gian cho người xem thì trong từng thước phim, trong từng câu nói mình đã chọn lọc rất là kỹ càng. Mình làm sao để cho cái video mình ngắn gọn, xúc tích nhưng đầy đủ và chi tiết. Tuần trước thì mình có chia sẻ một video cách trồng dưa hấu, thì trong video đó có một vài bạn nói mình là mình trồng dưa hấu sạch cho nhà ăn mà mình phun thuốc, mình bón phân vô cơ vậy á thì nó cũng dơ giống y như là trái cây ngoài chợ, thì mắc gì không ra chợ mua cho rồi, trồng chi cho cực. Lúc mới trồng dưa thì mình cũng có suy nghĩ y như vậy, mình trồng dưa cho nhà mình ăn, cho con cái mình ăn, không lý do gì mình đi mua thuốc sâu độc hại nè, phân độc hại mình về mình phun mình bón vô, mình phun mình bón vô thì mình cũng ăn chứ ai. Nhưng khi mình trồng dưa rồi mình mới biết dưa nó rất là khó, sâu bệnh rất là nhiều, những cái loại sâu bệnh mà trên cây dưa thì những cái loại sâu bệnh nó rất là khó trị. Tỏi, ớt, gừng không thể trị được, và những cái loại thuốc được chiết xuất từ thiên nhiên nó cũng không trị được những cái bệnh trên cây dưa. Muốn trồng được cây dưa thì mình phải chấp nhận dùng phân và thuốc. Và những loại phân thuốc mình mua về mình dùng thì mình cũng đã chọn lọc những loại phân thuốc tốt nhất. Cái thời gian sử dụng phân thuốc đó của mình cũng rất là thưa, và cái thời gian cách ly cũng rất là dài. Và trong quá trình trồng mình không dùng thuốc kích thích để kích cho quả to. Còn ngoài thị trường người ta còn dùng thêm những loại thuốc kích thích làm giãn nở thành tế bào của trái dưa, làm cho trái dưa to và dài ra. Và phân thuốc thì họ dùng vô tội vạ, thuốc nào rẻ tiền thì mua thôi chứ đâu có cần biết tới sức khỏe của người tiêu dùng đâu. Và đang phun thuốc như vậy đó mà được giá thì người ta bán thôi, chỉ có một số ít người họ có tâm, họ không bán trái cây đang phun thuốc thôi, còn đa số là được giá là sẽ bán hết. Cho nên trái cây nhà trồng mà mình đem đi so sánh với trái cây ngoài chợ, với cách so sánh đó thì rất chi là khập khiễng luôn nha mọi người. Để trồng được những loại trái cây ngon thì có nhiều thứ mình không thể lựa chọn được. Cũng như làm bánh thì phải lụy phụ gia, không có phụ gia làm sao mình làm ra được những ổ bánh mì ngon. Trồng cây cũng vậy. Vấn đề ở đây là mình phải chọn lọc những cái sản phẩm nào mình mua về mình dùng. Và khi dùng phân thuốc thì mình chỉ dùng thời gian đầu thôi, thời gian sau thì mình sẽ cách ly hoàn toàn. Để tiện xem những video tiếp theo thì mọi người hãy nhấn đăng ký kênh miễn phí tại đây. Nhớ nhấn rung chuông để bật thông báo lên khi mình ra video mới thì các bạn là người đầu tiên xem video nha. Rồi trong quá trình làm video có gì thiếu sót thì hãy nói cho mình biết ở dưới phần bình luận, mình sẽ khắc phục trong những video tới. Rồi video của mình tới đây cũng dài rồi, mình xin tạm dừng video tại đây. Mình hy vọng là mọi người sẽ thích video hôm nay cũng như là thích cách chia sẻ của mình. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.